Ngày 16 tháng 12 năm 2023, chương trình chia sẻ yêu thương cùng bà con ấp 7, xã Đắc Lua, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã trao tặng đến bà con tổng cộng 250 phần quà. Chương trình là sự quan tâm đặc biệt của công ty Atelia Việt Nam cùng sự hỗ trợ của quỹ Atelia, hợp tác và phối hợp với chương trình hợp tác quản lý bảo vệ rừng, thuộc dự án quản lý rừng bền vững và bảo tồn đa dạng sinh học, vườn quốc gia Cát Tiên và Ủy ban Nhân dân xã Đắc Lua đồng tổ chức. Nói đến vườn quốc gia Cát Tiên, có lẽ rất nhiều người đã biết, đã đến tìm hiểu vẻ đẹp của cánh rừng nguyên sinh bên bờ sông Đồng Nai, xanh ngút ngàn cây gỗ quý, như một mái nhà thiên nhiên che chở cho hàng ngàn loài động vật sinh sống. Tuy nhiên, vườn quốc gia Cát Tiên không chỉ lưu giữ một đời sống thiên nhiên hoang dã mà nằm ven những cánh rừng thuộc vùng đệm, còn lưu giữ được những sự đa sắc, phong phú của những nền văn hóa các dân tộc anh em xung quanh vườn. 250 phần quà tình nghĩa trong dịp này trao tay bà con ấp 7 như lời thăm hỏi gửi đến cộng đồng người dân xã vùng đệm Đắc Lua vào những ngày cuối năm. Lời cảm ơn chân tình về sự nhiệt thành, hợp tác của bà con ấp 7 trong công tác bảo vệ rừng, bảo vệ nguồn tài nguyên thiên nhiên tại địa phương. Và có một cái phong bì nho nhỏ khoảng 100 ngàn để bà con về mua thêm mắm muối để mà ăn cơm. Ngoài ra thì chúng tôi cũng trao tặng 15 bộ máy tính cho kiểm lâm của trạm Đắc Lua và hạt kiểm lâm để các anh đó lấy máy tính có thể là để làm việc cho nó tốt hơn, để phục vụ cho bà con. Bà con nhớ là có một phong bì, một cái túi bột đỏ và túi gạo nhé. Ban tổ chức rất mong một năm mới 2024 mở ra với nhiều may mắn, dồi dào sức khỏe và tràn đầy niềm vui cho bà con. Trong dịp này, đội ngũ cán bộ kiểm lâm vườn quốc gia Cát Tiên, đặc biệt là các anh em ở trạm kiểm lâm Đa Bông Cua, cũng nhận được những phần quà giá trị là 15 bộ máy vi tính. Tin rằng, những bộ máy tính này sẽ giúp đỡ anh em kiểm lâm rất nhiều trong việc trau dồi kiến thức, trong thực thi công việc bảo vệ rừng và phụng sự cộng đồng. Gặp nhau mừng như báo cát, quay cuồng trời rồng, biển xanh sông thắm, nổi tròn một vòng từ sinh. Cười nói ra tin vui nơi ngày, dòng mối vỡ vang tim đồng loại, cùng tình người trong ngày mới. Thành phố nó xuân xa vời vời, người chết đôi vinh thêm vào đời, và nụ cười nở trên môi.